Xin chào các bạn đã đến kênh Châu Chấu Chậm Tiếng Anh. Mình tên là Châu. Bữa nay mình sẽ nói về 5 điều mà mình thấy khó hiểu bên Việt Nam. Chắc do mình đẻ bên đây, mình ở bên đây cho nên mình không rành, mình không hiểu. Hay là mình chưa chưa chơi chưa có qua bên Việt Nam chơi nhiều lần cho nên mình không có hiểu lắm. Thì có gì thì nhờ các bạn giải thích cho mình hiểu nha. Thứ nhất, mỗi năm mình về là mình hay cầm về kem chống nắng. Tại vì nói sao ta, nó giống như là mình thì theo theo science, lớp bên đây thì nó hay nói về mấy cái UV light từ cái sun nó chói xuống thì nó có thể làm gây ung thư rồi này kia, rồi nó làm nhăn mặt thì mình không thích như vậy. Thì mình thích xài sunscreen thôi. Nhưng mà mỗi lần mình xài á thì lúc nào cũng có người, không cần biết là bà con hay là dòng họ hay là hàng xóm, mèo gâu bò gì cũng nói nào là ủa, để ông ai mà làm như vậy bổ điệu, tại sao phải làm điệu quá vậy. Cái đó là giống như là kiểu người con gái thì phải da trắng, rồi đàn ông thì đâu có sợ da đen. Nhưng mà đối với mình thì cái lý do mình xài kem chống nắng không phải là để tránh da đen, nó tránh cái UV rays chứ không phải là cái da đen, nó không phải là cái vấn đề. Thì mình kiểu mình không hiểu là bộ bên Việt Nam nghĩ là con gái bị ung thư không được, sorry, con gái bị ung thư được cho nên cần kem chống nắng, mà con trai bị không được hả? Thấy nó hơi vô lý. Ý của mình là ung thư da, that's caused by UV rays. Mình không biết cái đó tiếng Việt nói sao. Điều thứ hai là bây giờ mình kể về một chút bên Mỹ nha. Mà bên Mỹ nó hay có mấy cái bảng trước cửa, như là nhà hàng cũng có, trường học cũng có, lớp học rồi đằng kia nó cũng có. Là cái bảng này nó hay ghi là nếu muốn hút thuốc thì đứng xa khoảnh khắc cỡ 20 feet. 20 feet là cỡ 6 mét, 6.1 mét cỡ đó. Thì nó có giống như là cái luật, có nhiều chỗ nó có cái luật là nếu mà muốn hút thuốc á, là phải đứng xa cỡ đó. Đừng kiểu như là từ cái cửa vô phải đứng xa 6 mét. Thì muốn làm sao làm. Có mấy chỗ nó còn phạt tiền nữa, nếu mà mình hút thuốc gần cửa quá, gần xung quanh nhiều người quá thì nó còn phạt tiền nữa. Thì nó giống là nó thành giống như là cái văn hóa là nếu mà muốn hút thuốc thì phải đứng xa, phải nhìn xung quanh coi coi có ai đứng gần đứng xa không thì mới mới hút thuốc. Còn bên Việt Nam mình thấy là mình vô quán ăn, mình vô nhà hàng, đi bất cứ chỗ nào, nếu mà ai muốn hút thuốc á là không có nhìn trên nhìn dưới, và nhìn xung quanh có em bé cái bên, có con cái bên, không cần biết. Muốn hút thuốc là không hút thuốc à. Bên đây thì mình thấy có nhiều người kiểu suy nghĩ là mình nên hút thuốc gần đây không, có nên làm bây giờ không, có chờ được không. Đại khái những người mà kiến thức, những người mà ý thức thì sẽ có suy nghĩ đó. Còn bên đây thì mình không biết bên Việt Nam nó có dạy hay không, tại vì mình không có học bên đó. Nhưng mà bên đây nó hay dạy trong trường từ nhỏ, từ cỡ lớp lớp 1 lớp 2 là dạy rồi, là ở trong cái điếu thuốc á nó có bao nhiêu ngàn chemicals trong đó, rồi nó ảnh hưởng đến sức khỏe cỡ nào, rồi mỗi chất nó ảnh hưởng cỡ nào, rồi nó giải thích tùm lum luôn. Thì nó tạo ra cho những người tuổi trẻ là nếu mà có hút thuốc là cái đó là quyền của mình, nhưng mà nên biết nó ảnh hưởng đến sức khỏe cỡ nào. Rồi nó hay cho mình coi mấy cái nó có cái nó mình dùng cái từ tiếng Anh là model. Thì nó có hai cái model, một cái là nó nói về cái phổi khỏe, một cái là nó nói về cái phổi mà hút thuốc. Thì nó sẽ bơm hơi vô để cho mình thấy là cái phổi khỏe là nó sẽ nở ra rất là khỏe, nó không bị cản, nó không bị gì hết. Rồi cái phổi mà hút thuốc nhiều năm hoặc là một năm gì đó thì nó sẽ bị ảnh hưởng, ờ, nó sẽ bị, sorry mình nói tiếng Anh nha, it'll show you how badly it's affected based on
the amount of time that you've smoked. So as kids, we see these models when we're kids. So in addition to the signs that prohibit smoking from 20 feet from the building, we have these models in the back of our head. So when people do smoke, it's like a combination of things. And in these classes, they teach you that không chỉ là người hút thuốc bị ảnh hưởng sức khỏe, nhưng mà khi mà mình thổi cái khói hút thuốc ra, những người hít vô cũng bị ảnh hưởng nữa. Thì cho nên nó mới có cái luật là nếu mà muốn hút thuốc thì phải đứng xa 6 mét vậy đó. Thì nó ảnh hưởng đến nhau hết. It's all like related together. Cho nên không biết bên Việt Nam nó có dạy là hút thuốc nó ảnh hưởng đến mức nào, rồi cái khói mà mình hút ra, mình thổi ra thì nó có ảnh hưởng đến mấy đứa con nít như thế nào, nhất là tụi trẻ. Thì mình không biết bên đó nó có dạy hay không nữa. Có cái này nữa, cái này là vô thứ ba nha, là mình hay tò mò. Tại vì đối với người bên đây á, là nó có những cái trường hợp mà nó rất là quan trọng. Nó không phải là cái nơi để mình ăn mặc tầm bậy tầm bạ. Mình phải ăn mặc cho nó đàng hoàng chút xíu, chải đầu, rồi đại khái là vậy. Nói chung là phải làm sao cho nó đẹp chút xíu. Mấy cái chỗ đó là chỗ làm nè, nhà thờ nè, hoặc là chùa nè, những ngày phỏng vấn nè, những ngày đi ra tòa nè, là những mấy cái chỗ này là mấy chỗ mà mình phải ăn mặc đàng hoàng chút xíu. Thì không biết bên văn hóa Việt Nam sao, nhưng mà bên đây á, thì đa số là nếu tốt á, thì mặc tay dài, áo thì có cổ, quần dài, mang dài, mang dài. Nhưng mà mình là khi mình về Việt Nam mình có đi nhà thờ, thì cũng có mấy người, nếu mà từ cái chân nhìn lên á thì có thấy quần dài, rồi áo tay dài cũng có, áo tay ngắn cũng có nút, rồi có cổ rồi này kia, nó có collar hết trơn. Nhưng mà mình thấy có cái mắc cười là có rất là nhiều người họ mang dép chứ không có mang giày. Nhưng mà có rất là nhiều người á, kiểu cái chân của nó vừa đen thù lùi, rồi nó vừa dơ rồi này kia. Nó, đối với mình bên đây á, là mình sẽ kiểu ủa cái thằng này nó không có ý thức, nó không có biết phải làm sao trong mấy cái trường hợp như vậy, trong mấy cái nơi mà không nên làm mấy cái điều đó. Mình nên, nếu mà chân mình dơ thì mình về nhà mình lau chân chút xíu, mà mình đi nhà thờ muốn mang dép thì đi nhà thờ cũng được. Nhưng mà nếu mà có mang dép á, thì làm sao cho chân nó sạch chút xíu đi. Nhưng mà mình thấy rất là nhiều người bên Việt Nam nó không có làm như vậy. Thì kiểu mình không có hiểu tại sao. Mới đầu mình nghĩ á là ở bển mang dép tại vì ở bển nó nóng, rồi mang giày thì nó ra mồ hôi thì nó nóng, nó khó chịu. Rồi ở trong nhà thờ thì nhiều khi mình ngồi yên một chỗ hơn 1 tiếng mấy thì có khi nó khó chịu. Mới đầu mình nghĩ như vậy, nhưng mà càng nghĩ càng thấy nó chắc không phải là vậy đâu. Chắc cái này là nó thấm vào cái văn hóa từ đời nào rồi không biết. Mình về Việt Nam thì mình vẫn giữ cái kiểu mang giày vô nhà thờ. Với lại mình sợ là không biết cái con muỗi bên Việt Nam nó, không biết bên đó nó dạy con muỗi làm sao, nhưng mà mình thấy cái con muỗi á là mình đi nhà thờ với gia đình Việt Nam của mình, nó không có đè gia đình Việt Nam mình cắn. Thật sự là chết, nó không có cắn, nhưng mà nó lại đè mình cắn. Không biết ở bển muỗi nó kỳ thị người Mỹ hay gì không biết, nhưng mà nó, nói chung là mình thích mang giày tại vì mình không muốn cho nó chích chân của mình. Có cái nữa là nó liên quan đến cái kiểu ăn mặc đồ này kia bên đó. Và mình thấy tại sao trong mấy cái phim rạp, mấy cái chỗ mà coi phim trực tiếp á, ở bển thì mình thấy nam nữ gì cũng có, mà nhất là nữ nha, là họ mặc đồ rất là đẹp luôn. Và kiểu là họ đi đám cưới hay là đi tiệc tùng gì đó, nhưng mà kiểu nó rất là đẹp. Nhưng mà bên đây thì không ai làm như vậy. Bên đây cái kiểu mà mình thấy nữ đi
đi movie theaters thì mình hay thấy bên đây là kiểu đi nhà thờ cũng mặc như vậy, hay là đi tiệc tùng cũng mặc như vậy, nhưng mà không đến nỗi mình đi movie theaters mà mặc như vậy. Đa số bên đây là mặc giống như mấy cái đồ mình mặc ở nhà thôi, thật sự luôn. Tại mình vô đó mình bật ghế xuống mà mình muốn thoải mái mà, chứ không ai mà để mấy cái đó. Tại vô trong đó cũng đèn, nó cũng tắt đèn, không ai thấy gì đâu. Thì mình hay tò mò quá, sao bảnh đi theaters mà ăn mặc đẹp dữ vậy trời, tưởng đâu là mới đi đám cưới về hay gì á. Lần đầu tiên mình đi coi movie theaters bên đó, mình thấy rất là nhiều người, mình tưởng nó ủa sao nguyên cái đám này nó vô đây, nó từ từ cái đám cưới nào tới đây coi phim hay gì. Tôi tưởng người ta đi đám cưới xong người ta đi ngủ, tại thường người ta nhậu xỉn này, này kia, ai vậy đâu. Họ đi vô họ đi coi phim, thấy nó hơi hơi kỳ kỳ chút xíu. Anyway, giờ mình vô điều thứ 4 nha, là cái này là mình không biết nó có bao nhiêu sự nó sorry, cái này mình không biết nó tiếng Việt sao. I don't know how true this is in Vietnamese culture, but when I go to Vietnam and we walk around or I want to go shopping or whatever, I always have family who like prohibits me from buying something. Like if we are walking around in the city and say there's nó có cái người bán đồ nướng lề đường đi, hoặc là phá lấu gì đó, đại khái bây giờ mình dùng phá lấu nha, cái này là cái thí dụ của mình. Có cái chỗ lề đường nó đang làm phá lấu thì mình thấy thèm thì mình ăn. Có rất là nhiều người trong nhà nó ủa mày đừng ăn phá lấu của nó, mấy người làm ở lề đường nó hơi nó dơ, nó làm không có tốt và hại sức khỏe và độc này kia. Thì ok, thì mình tìm cái chỗ khác. Mình thí dụ mình tìm cái chỗ mà nó bán chú chiên đi, không được, đồ chiên nó lấy dầu cũ, đừng ăn. Ok, thì bây giờ mình thấy cái chỗ bán súp cua, đừng ăn cua của nó, cái cua của mấy chỗ này nó lấy từ tháng trước, 2 tháng trước vậy, nó mua rẻ để nó bán món nó có hải sản ở trong, chứ nó không có mua tươi, thì mày đừng ăn. Oh, ok, thì bây giờ mình đi ăn cháo lòng, không được, mấy cái cháo lòng là mấy cái đồ mà ruột thịt gì đó ở trong mấy cái con bò, không biết cháo lòng làm từ con nào ra, nhưng mà mấy cái tim này kia là nó làm cũ từ đời nào rồi, mày nói ăn. Thì mình nhìn tới cho nó ủa nếu không cho ăn thì bây giờ ăn cái gì. Nhưng mà mình kiểu mình thắc mắc là tại sao bệnh cái này có phải là sự thật hay là tại vì bệnh nó sợ cái kiểu vô lý, mình không biết. Thì mình có muốn hỏi là is there any truth to this, or is my family just overly scared for something that possibly might not be worth being afraid about? That's my question. And the fifth thing, so this is gonna sound strange. I mean, it's gonna sound strange maybe to you, but to me it sounds extremely strange, is the use of weird English words in weird or at weird occasions. So one time I don't know how it is in Vietnam, but when I go to my hometown, it seems like a lot of my cousins and nephews and nieces and stuff, especially the younger kids, maybe even the older people too, they wear shirts with English words on it because it seems that they think it's cooler, that they think that mặc áo mà có chữ tiếng Anh là mình sẽ cao sang hơn, mình sẽ sang trọng hơn, mình sẽ cao hơn người ta. Nếu mà mình so với những người mà so với những người mà mặc áo có chữ tiếng Việt thì mình thà mặc chữ tiếng Anh. Thì mình không biết cái đó là như vậy, nhưng mà theo cái thái độ của người mà giải thích cho mình á, là họ nói giống như là từ tiếng Anh lúc nào cũng đẹp hơn, tốt hơn từ Việt Nam. Why I don't know, but có thằng mình, cái này là kiểu đợt hai mình về hay gì không biết, nhưng mà có một thằng mình đi ăn, mình đi ăn quán, nhưng mà cái thằng đó nó ngồi bên cái bàn kia, thì nó mặc cái áo nó để là Twin Peaks.
twin là xanh đôi, peaks là giống như cái núi. Thì ở dưới cái chữ đó thì nó có cái hình của con gái, nhưng mà kiểu thật sự nếu mà mình thấy ai mà mặc như vậy thì mình sẽ nghĩ là cái thằng này chắc nó đang nghĩ tới cái vụ ngực của con gái, tại vì cái Twin Peaks là cái cái twin là xanh đôi đúng không, Peaks là cái núi. Nhưng mà nếu mà các bạn nghĩ sâu chút xíu cho nó giống, cho nó đi chung với cái hình con gái á, thì mình phải hiểu là cái ý của nó là cái ngực của con gái. Thì nếu mà mình thấy ai mà mặc cái áo đó thì mình sẽ nghĩ là cái thằng này nó nghĩ tới cái vụ này nhiều, nó không có nó, thì mình thấy nó kỳ. Nhưng mà mình nghĩ là nó không biết cái đó là như thế nào. Mình nghĩ là he doesn't understand what that means. Thì mình thấy nó hại thôi, không chỉ cái trường hợp này nhưng mà nó có trường hợp khác. Có mình có rất là nhiều cháu họ thích mặc mấy cái áo mà trường học của bên Mỹ nè, hoặc là mấy cái cuộc thi chạy, rồi cuộc thi bóng rổ, rồi đá banh, tennis này kia, tennis. Thì nhiều khi nó mặc thì mình hỏi nó, ủa con chơi tennis hồi nào vậy, con chơi tennis trong high school hay gì? Thì nó kêu ủa con đâu chơi đâu, cái này là cái áo thôi mà. Oh, hay là nó có cái áo của cái trường học bên đây, thì mình nói ủa con có bà con hay gì học trường này gửi áo này qua hả? Không, cái này là con mua sỉ ở đâu rồi, con thấy nó đẹp rồi con mặc thôi. Oh, ok. Thì mình thấy nó hơi, mình thấy tò mò cái suy nghĩ là tại sao mà bển, mình không biết cái này có phải sự thật hay không, nhưng mà mình thấy ở bển nó coi trọng tiếng Anh hơn là tiếng Việt. Nhưng mà mình thấy it doesn't matter. Tại vì thà là mình dùng tiếng Anh đúng hơn là mình dùng tiếng Anh tào lao rồi mình nói là cái này tốt hơn cái này. So to me it's stupid. So I don't know. It's silly to me. Anyway, this is 5 điều mà mình không thể hiểu. Um, mình ráng hiểu nhưng mà mình thấy nó hơi xàm chút xíu. Thì có bạn nào mà giải thích giùm cho mình thì giải thích cho mình được. Sorry, let me say that again in English because I messed up. If anybody could explain to me why that's the case, then please explain in the comments so I could understand you guys better. Thanks, and thanks for stopping by my video, and see you next time.